Vietnam official name, Socialist Republic of Vietnam form of government, Socialist Republic capital, Hanoi population, 97,040,334 official language, Vietnamese money, Dong area. 127,123 square miles 329,247 square kilometers Major mountain range Annam Cordillera Major rivers Mekong Red Ma Perfume Geography Vietnam is a long, narrow nation shaped like the letter S. It is in Southeast Asia on the eastern edge of the peninsula known as Indochina. Its neighbors include China to the north and Laos and Cambodia to the west. The South China Sea lies to the east and south. The mountains of the Annam Cordillera rise over most of the western side of Vietnam, while a 1,000-mile (1,600-kilometer) coastline dominates the east. At its narrowest point, Vietnam is only 30 miles (48 kilometers) wide. Two of Vietnam's largest rivers, the Mekong in the south and the Red in the north, end at the South China Sea in huge swampy plains called deltas. These regions are home to most of the country's people and provide fertile ground to grow rice and many other crops. People and culture. Most Vietnamese people live in the countryside, mainly in the river delta regions of the north and south. Recently though, people have begun to move to the main cities of Ho Chi Minh, formerly Saigon, and Hanoi. The most popular sports in Vietnam include soccer, table tennis, volleyball, and martial arts. Vietnamese food is a blend of Chinese and Thai styles and features seafood and homegrown fruits and vegetables. As a communist country, Vietnam has no official religion, but people are free to worship if they want to, and many follow what's called the three teachings of Confucianism, Taoism, and Buddhism. Nature. Vietnam's mountainous terrain, forests, wetlands, and long coastline contain many different habitats that support a great variety of wildlife. Some 270 types of mammals, 180 reptiles, 80 amphibians, and 800 bird species reside in Vietnam. Many rare and unusual animals live in Vietnam, including giant catfish, Indo-Chinese tigers, Saola antelopes, and Sumatran rhinos. The government has set up 30 parks and reserves to protect its animals, but their survival is in doubt because much of their habitat has been cleared for lumber or to grow crops. Tropical forests once covered most of Vietnam, but over the past few hundred years logging has reduced the forest cover to only about 19%. The government has launched a replanting program in an attempt to restore these woodlands. Government and economy. Vietnam is a socialist state governed by the Communist Party of Vietnam. A president, chosen by the National Assembly, is head of state and commander of the armed forces. An appointed prime minister runs the government. Vietnam's main exports include crude oil, seafood, rice, shoes, wooden products, machinery, electronics, coffee, and clothing. Between 1975 and the late 1980s, Vietnam traded mainly with other communist countries. But since the collapse of the Soviet Union in 1990, it has expanded trade with other nations. History. Vietnam's first civilizations arose in the Red River Valley some 5,000 years ago. These northern tribes flourished until 207 BC, when their region was conquered by a Chinese lord, who established a kingdom called Nam Viet. In 111 BC, Nam Viet became part of the Chinese Empire, which ruled the north until AD 939, when a Vietnamese commander named Ngo Quyen organized a revolt that drove the Chinese out. Later dynasties renamed the country Dai Viet and gradually extended their territory south. By the mid-1500s, Dai Viet was divided between rival kingdoms, the Trinh in the north and the Nguyen in the south. In 1802, Nguyen lords, with the help of the French, defeated the Trinh and renamed the country Vietnam. By 1890, however, France had taken over Vietnam. Japan took control briefly during World War II, and when the war ended with Japan's defeat in 1945, Ho Chi Minh, the leader of the Vietnamese Communist Party, declared Vietnam an independent nation.
French attempts to retake Vietnam led to war with the communist Vietnamese called Viet Minh. Fighting ended in 1954 with the partition of the country into Communist North and non-Communist South Vietnam. In 1957, Communist rebels in the South called Viet Cong rose up. War between the North and South ensued, and other countries, including the United States, Russia, and China, soon became involved. The fighting lasted until 1975, when the Communists overran the South and took its capital, Saigon. Việt Nam tên chính thức Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, mẫu chính phủ Cộng hòa xã hội chủ nghĩa vốn, Hà Nội, dân số 97.040.334, ngôn ngữ chính thức tiếng Việt, tiền đồng, khu vực 127.123 dặm vuông, 329.247 km vuông, Green Mountain chính, An Nam Cordillera, trường đại học chính, Mekong, Đỏ, Ma, Hương môn. Địa lý Việt Nam là một quốc gia dài, hẹp có hình dạng giống như chữ S. Đó là ở Đông Nam Á, ở rìa phía đông của bán đảo được gọi là Đông Dương. Các nước láng giềng bao gồm Trung Quốc ở phía bắc và Lào và Campuchia ở phía tây, Biển Đông nằm ở phía đông và nam. Các dãy núi của An Nam Cordillera nhô lên trên hầu hết phía tây của Việt Nam, trong khi đường bờ biển dài hàng nghìn dặm 1.600 km chiếm ưu thế ở phía đông, tại thời điểm hẹp nhất. Việt Nam chỉ là 30 dặm 48 km rộng, hai trong số những con sông lớn nhất của Việt Nam, sông Mekong ở phía nam và sông Đỏ ở phía bắc. Kết thúc ở Biển Đông trong vùng đồng bằng đầm lầy rộng lớn gọi là đồng bằng Châu Thổ. Những vùng này là nhà của hầu hết người dân của đất nước và cung cấp đất đai màu mỡ để trồng lúa và nhiều loại cây trồng khác. Nhân dân và văn hóa hầu hết người Việt sống ở nông thôn, chủ yếu ở các vùng đồng bằng sông ở phía Bắc và phía Nam. Gần đây, mọi người đã bắt đầu di chuyển đến các thành phố chính của Hồ Chí Minh, trước đây là Sài Gòn và Hà Nội. Các môn thể thao phổ biến nhất ở Việt Nam bao gồm bóng đá, bóng bàn, bóng chuyền và võ thuật. Món ăn Việt Nam là sự pha trộn giữa phong cách Trung Quốc và Thái Lan. Đặc trưng với hải sản và rau củ quả cây nhà lá vườn, là một quốc gia cộng sản, Việt Nam không có tôn giáo chính thức nhưng mọi người có thể tự do thờ cúng nếu họ muốn. Và nhiều người tuân theo cái gọi là ba giáo lý của Nho giáo, Đạo giáo và Phật giáo. Thiên nhiên địa hình đồi núi, rừng rậm, đất ngập nước và đường bờ biển dài của Việt Nam chứa đựng nhiều môi trường sống khác nhau, hỗ trợ nhiều loại động vật hoang dã, khoảng 270 loại động vật có vú, 180 loài bò sát, 80 loài lưỡng cư và 800 loài chim cư trú ở Việt Nam. Nhiều loài động vật quý hiếm sinh sống ở Việt Nam, bao gồm cá da trơn khổng lồ, hổ Đông Dương, linh dương sao la và tê giác Sumatra. Chính phủ đã thành lập 30 công viên và khu bảo tồn để bảo vệ các loài động vật của mình. Nhưng sự tồn tại của chúng đang bị nghi ngờ vì phần lớn môi trường sống của chúng đã bị phá để lấy gỗ hoặc trồng trọt. Rừng nhiệt đới từng bao phủ hầu hết Việt Nam, nhưng trong vài trăm năm qua, hoạt động khai thác gỗ đã làm giảm độ che phủ của rừng xuống chỉ còn khoảng 19%. Chính phủ đã khởi động một chương trình tái canh nhằm khôi phục những khu rừng này. Chính phủ và kinh tế Việt Nam là nhà nước xã hội chủ nghĩa do Đảng Cộng sản Việt Nam cầm quyền, một tổng thống, do Quốc hội chọn, là nguyên thủ quốc gia và chỉ huy các lực lượng vũ trang. Một thủ tướng được bổ nhiệm điều hành chính phủ. Các mặt hàng xuất khẩu chính của Việt Nam bao gồm dầu thô, thủy sản, gạo, giày dép, sản phẩm gỗ, máy móc điện tử, cà phê và quần áo. Từ năm 1975 đến cuối những năm 1980, Việt Nam giao dịch chủ yếu với các nước cộng sản khác, nhưng kể từ khi Liên Xô sụp đổ năm 1990, nó đã mở rộng giao thương với các quốc gia khác. Lịch sử các nền văn minh đầu tiên của Việt Nam phát sinh tại thung lũng sông Hồng khoảng 5.000 năm trước. Các bộ lạc phía Bắc này phát triển mạnh mẽ cho đến năm 207 trước công nguyên. Khi khu vực của họ bị chinh phục bởi một lãnh chúa Trung Quốc, người đã thành lập một vương quốc gọi là Nam Việt. Năm 111 BC, Nam Việt trở thành một phần của đế quốc Trung Hoa.
cai trị miền Bắc cho đến năm 939, khi một chỉ huy người Việt tên Ngô Quyền tổ chức một cuộc nổi dậy đẩy Trung Quốc ra ngoài. Các triều đại sau đổi tên nước là Đại Việt và dần dần mở rộng lãnh thổ về phía Nam. Đến giữa những năm 1500, Đại Việt bị chia rẽ giữa các vương quốc đối thủ, Trinh ở phía Bắc và Nguyễn ở phía Nam. Năm 1802, một lãnh chúa Nguyễn, với sự giúp đỡ của người Pháp, đã đánh bại nhà Trịnh và đổi tên thành đất nước Việt Nam. Tuy nhiên, đến năm 1890, Pháp đã tiếp quản Việt Nam. Nhật Bản nắm quyền kiểm soát một thời gian ngắn trong Thế chiến thứ hai, và khi chiến tranh kết thúc với thất bại của Nhật Bản vào năm 1945, Hồ Chí Minh, lãnh đạo Đảng Cộng sản Việt Nam, tuyên bố Việt Nam là một quốc gia độc lập. Những nỗ lực của Pháp để chiếm lại Việt Nam đã dẫn đến chiến tranh với người Việt Cộng sản, được gọi là Việt Minh. Giao tranh kết thúc vào năm 1954 với sự phân chia đất nước thành miền Bắc Cộng sản và miền Nam không Cộng sản. Năm 1957, quân nổi dậy Cộng sản ở miền Nam, gọi là Việt Cộng, nổi lên. Chiến tranh giữa miền Bắc và miền Nam xảy ra sau đó và các quốc gia khác bao gồm Hoa Kỳ, Nga và Trung Quốc đã sớm tham gia cuộc chiến đấu kéo dài đến năm 1975. Khi những người Cộng sản tràn qua miền Nam và chiếm thủ đô Sài Gòn,